vời ốc mặt trời luôn. Ngày hôm nay Út sẽ vào bếp để làm một món buổi sáng rất là đơn giản và dễ làm. Nguyên liệu bao gồm đây, bánh mì sandwich các bạn có thể mua ở bất cứ cái cửa hàng nào cũng được ha. Rồi chúng ta có 2 cái trứng và hành lá. Các bạn thử đoán xem mình sẽ làm món gì ha. Mình sẽ làm bánh mì sandwich nhúng trứng và chiên thơm ngon. Hành thì cắt ra, bạn nào không ăn hành được thì không cần phải bỏ vô đó ha. Còn hai trứng đó đã đánh đều lên rồi này các bạn ơi. Rồi các bạn có thể bỏ thêm bỏ hành vô trong cái trứng này và bỏ thêm một ít gia vị nếu các bạn muốn có gia vị các bạn nha. Chắc cái chảo nóng lên, bỏ một cục dầu, chảo không dính nha, chảo không dính đó. Rồi. Bánh mì các bạn cắt theo tùy ý cắt như thế nào cũng được. Đây mình nhúng sao mà nó không dính cái hành nào luôn vậy trời. Xong rồi mình bỏ lên lửa vừa thôi. Rồi tiếp tục bỏ vô luôn đi. Rồi chắc là làm một chút thôi, làm 2 phút thì quá rồi. Đây là lần đầu tiên làm cái món này luôn đó mọi người ơi, mọi người ơi. Miếng hành để lên cho nó đẹp, có màu xanh ngọt ở em nhỏ nó vui. Pizza. Rồi xong. Cái gì đè đèn cho nó nằm xuống nha. Nó vàng hết 2 bên là được. Tại vì không có chưa có chuẩn bị cái xẻng. Đè nó xuống một chút xíu để cho nó vàng ươm. Đẹp thật luôn, vậy đó không có miếng hành không sao mà đẹp. Bạn nào thích ăn hành thì bỏ nha, bạn nào không thích ăn hành thì thôi. Thảo thì Thảo không phải là gọi là thích ăn hành đâu, mà tại vì là cho nó đẹp đó mà. Trời đất ơi, thơm nức mũi, thơm nức mũi luôn á. Thơm ngon nức mũi. Cái bề này chưa được chân chút nên là không có mà trơn, không có hành gì hết trơn. Thơm lắm luôn nha. Trời đất ơi, thơm lắm luôn đó. Nó vàng là được rồi, đừng để nó hết đen hô xấu lắm. Vàng cái nó giòn ngon lắm luôn nè. Ây da, thêm một tương ớt nữa nè, và cho thêm mayonnaise Lisa. Sắp hết rồi nên là phải lắc nè. Trời ơi, nó hết rồi. Cái chai mayonnaise hết mất tiêu rồi, còn có chút xíu thôi hà. Thôi được rồi, như vậy cũng đẹp rồi. Cho thêm một cọng cải bẹ xanh nữa. Ủa lộn, cải này không phải cải bẹ xanh mà là cải gì ta? Chết bà rồi, salad. Ngon lắm luôn đó nha. Bây giờ thì mình thử thôi nè. Ngon lắm luôn á. Rồi rất côi nè, mọi người có thấy không? Ngon cực kỳ là ngon luôn, thơm cực kỳ là rất là ngon nha, cực kỳ ngon luôn á. Hết luôn nè, hết luôn nè. Cải nè, ngon bá chép một lửa luôn.
luôn á.